phần chất lượng cao của cái loại bánh này đó, mà hương vị nó sẽ được nuôi dưỡng bởi ánh sáng tự nhiên, ánh sáng mặt trời và gió tự nhiên trong cái môi trường xanh. Rồi, nói tóm lại là loại bánh này sẽ mang đến cho quý vị, những cái người mà sành ăn, một cái hương vị tuyệt vời mà bạn chưa bao giờ tưởng tượng ra. Giá của hộp bánh này là 1.000 Yên, tức là khoảng 200.000 đồng Việt Nam. Đây, tháo ra làm một cái thử nhé. Mới tháo ra thôi là đã nghe cái mùi nó thơm phức rồi đó nha, thơm lựng rồi nha. Đó, sau khi gỡ cái lớp ni lông ra rồi thì bây giờ mình ăn thử nhé. Yes. Yubari melon steam cake. Ui trời ơi, cái màu nó nè. Hóa ra là cái bánh này nó hơi giống bánh bông lan nhà mình. Nếu là mình cắn vô thì không thấy hết thì mình bẻ ra bên trong coi cái nhân nó như thế nào nha bà con. Wow, con bé này nó ghê rồi nè, con nhìn nè. Giống bánh Mới đầu nhìn bên ngoài giống bánh bông lan, bên trong nhìn giống bánh bò. bánh bò. Bên trong nó cái nhân, mọi người thấy không, nó cái nhân nó ướt. Đó, có cái màu của dưa gan nhưng mà nó cũng không nhiều lắm đâu. Còn chung quanh nó là bột là chính, nhưng mà cái mùi nó thơm. Mùi thơm lựng luôn nè. Thấy chưa? Thấy không? Chắc nha, cái bột nó mềm, nó thơm lắm, không có bị ngán. Đã ra cái nữa. Nói tóm lại là cái màu cam này thôi là cái màu đủ huyền thoại rồi. Đây mọi người nhìn này đấy. Đó, nó có một cái nước, cái nhân nó ướt ha. Đó là cái vị đó, cái tục very thơm, very ốm. Bánh rất là ngon, bánh rất là thơm, mà thơm cái mùi dưa lưới vậy đã. Cái xứ mình có những cái nông trại mà trồng dưa lưới ngon lắm, nhưng mà tại sao không biết ai làm cái loại bánh này, lạ thật. Tất nhiên người Nhật họ làm. Nói tóm lại là bánh Nhật ngon lắm. Và đây là bánh dưa lưới với Collaman là quá ngon mà không quá ngán. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.